Tế bào gốc xóa sẹo thâm, sẹo rỗ, sẹo lõm GSC Anti Aging Ampoule là sản phẩm thế hệ mới với công nghệ tế bào gốc thực vật kết hợp với các thành phần peptide từ các thảo dược quý như là chiết xuất nho, hoa sen trắng, dầu ô liu với công thức cải tiến và đột phá đã được chứng minh qua nghiên cứu lâm sàng để bảo vệ và tăng cường tuổi thọ của tế bào gốc da người và thúc đẩy khả năng tự tái tạo của da. Công dụng: tăng sinh collagen, elastin và các tế bào da mới, làm đầy sẹo rỗ, sẹo lõm do mụn hoặc chấn thương, thu nhỏ lỗ chân lông, trẻ hóa và tái tạo da.